Hi, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã đến với channel của Monster Z. Và hôm nay tụi mình sẽ quay clip về Mobile Legends, một cái trận có tên là hỗn chiến, là sinh tử các bạn, tụi sinh tử vậy. Ok, tụi mình đang tìm trận. Đầu video mình nói luôn, nếu các bạn mà thấy hay á thì các bạn cho mình một like, subscribe, đăng ký cho mình, và chia sẻ cho mọi người biết. Ok, cảm ơn các bạn rất là nhiều. Dùng con này, túi không đổ mát, dùng này. Ông biết xài con trâu không? Ok, mình đã đổi máy với bạn mình, với Ben đang dùng con Triệu Dân. Trên màn hình chính các bạn có thể thấy là Vịnh 244 là Trâu. Mình không biết chơi con Trâu nên mình đã nhờ Ben chơi giùm. Còn mình biết chơi Triệu Dân thì mình sẽ chơi giùm Ben. Ok, chúng mình đang vào trận. Đây là video clip đầu tiên của tụi mình. Mong các bạn thông cảm nha. Ok, mình sẽ nói sơ về phe địch. Phe địch có Edura, Alpha, Kin, Bruno và Saber. Mình chỉ nói sơ qua thôi. Ok, tiền đang vào một cách rất là nhanh. Mình sẽ bình luận từ đầu video tới hết video. Mong các bạn thấy hay. Ok, chúng mình đã vào trận. Ông mở tiếng đi, mở tiếng máy thôi. Không mở các tiếng game á, tiếng game á. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. Ok, tụi mình đang vào trận. All troops deployed. Chiến công đầu rất là hay của team. Ok, vào đây. Hay quá, một pha của Châu lần nữa. Ok, Bruno đã tốc biến về khá là nhanh. Ôi, phạm lính. Thoải mái tôi. Kìa, có cục máu kìa. Ok, không may Bruno đã tiêu diệt Panda. Tôi đang móc lại. Bum, hay. Một chiến lập chiến công nữa rất là hay. Ok, Joe đã gần hết máu. Anh ấy đã tốc biến về. Liên bên team địch đã ăn được một cái bùa. Saber địch đang lên. Tôi móc về. Không may mất máu. Ôi, hay quá. Một pha lần nữa. Tôi móc Bruno vô. Mọi người ăn. Ok, vừa mới vào trận là mình đã thấy phấn khích. Ok, mình sẽ xem các thanh niên đánh. Panda đang chạy về, đã gần hết cây máu. Joe đang lên. Ok, mình đã hồi sinh. Team đỉnh đang lên. Edura điện đã một pha. Mia và Joe đã gần hết máu. Có thể nói đây là một cái trận rất là hay. Ok, mình đang móc vô. Ôi, Stabilo. Một chiến công. Ây da, mình đang cố móc vô. Rồi, không thể nào mình đã chết được. Ok, mình thấy mình rất bực công nên mình sẽ lên tốc độ đánh. Ok, không tiếc team mình đã bể trụ. Joe đừng có viết mạng nữa. Ok, anh này đang đánh Benty. Một pha của Joe đang chuẩn bị hồi máu.
Panda đã ăn được. Hay. Ok, Edura mà máu đã đèn lên. Lin đang bắn á. Một pha. What? Đã tiêu diệt Bruno trong tích chất. Đó là Mia Steven. Một khởi đầu rất là hay. Ok, mình sẽ hồi máu cho mọi người. Ok, cái hồi chưa hồi máu xong rồi ăn máu kìa. Ok, Lin đang lên, Saber đang lên. Edura liền, mình đã móc vô. Mình đã móc vô, team ăn. Hay quá, một pha của Panda đã ăn được. Ây da. Mình đang móc vô lần nữa. Ok, team mình lại một lần nữa ăn. Nãy giờ mình bị ôi, móc vô Bruno. Không may mình đã chết. Mình đã fit mạng. Ok, mình sẽ coi là Lin đang chạy. Akuna. Không may Edura đã bị giết bởi vì team địch. Nhưng Lin đang hết mana. Edura cũng hết mana. Đang lên băng lính. Ok. Con trận này chúng ta có thắng hay không? Ok, Mia lên. Ok, mình đã hồi sinh. Panda đã hồi sinh. Ok, mình đang gánh trụ lính. Bruno. Ây da, Bruno. Móc vô. Ôi, anti. Mình đang đánh một cái tốc độ được 3 đạo. Mia đang ăn được. Móc vô. Ok, đây là chiến công đầu tiên nãy giờ mình đã ăn. Có kèm máu chưa? Ok, Panda đang chạy. Bruno có liệu có sống hay không? Anh hay quá, anh đã sống. Ok, mình đã hết máu. Liệu không thể nào mình. Ok, Joe đã biến về. Không tiếc là Bruno đã giết một team mình. Nhưng con sau Bruno đã bị tiêu diệt. Không. Lin, Edura đã bị tiêu diệt. Ok. Có máu không? Trời điên. Tự nhiên chưa hồi vậy đó. Ôi. Không. Rồi một pha lại chết nữa. Không thể cản nổi. Bruno đã giết mình. Bruno đã đứt một kill của Joe. Lin, Bruno and con cầm giáo giống như là con AI. Đang lên, mình đang lên đồ. Lên này. Nó sẽ này. Lên vậy. 16-8 có thể liệu có thắng được không? Panda đang lên, mình đã hồi sinh. Edura đã giết được một người trong team mình. Joe đâu rồi? Joe ơi. Anh Joe đang lên. Và rất là nhiệt huyết. Edura Benty. Hay quá. Joe đang được một mạng rất là hay. Ok, Joe đâu rồi? Mình đang hỏi. Ok. Joe hồi máu cho mình đi. Kìa cục máu kìa. Ok. Team địch đã hồi 4 đứa. Ây da. Đừng có đánh. Đừng có đánh. Một pha của Mia. Bruno đã giết lại Mia của team mình. Cầm đao nó ngu. Joe đã giết được Bruno. Quá hay. Và một mạng Edura đã giết được. Tỷ số bây giờ là 19-23. Liệu mình có thắng hay không? Rất là hồi hộp. Panda đang fit mạng. Không thể nào. Panda đang bị choáng về bởi Lin đã bắn chiêu 2. Lin đang bắn lính. Ok, mình đã hồi sinh. Joe đã hồi sinh máu. Và Joe đang giữ trụ. Joe ở nhà đi. Để Panda lên hút máu được rồi. Thái móc vô. Trời, không kịp. Không may rồi. Không may Thái không hút vô nổi. Ok. Hút vô. Hay quá. Yeah. Ai da. Joe đã gần hết máu. Mình cũng đã gần hết máu. Ok, một pha của Lin đã giết được. Bruno đã giết được mình rồi. Tỷ số bây giờ là 21-27. Khá là đáng tiếc. Không, Bruno đã giết được một trụ. Edura đã đánh thắng
một bên team mình. Liệu team mình có thua hay không? Tỷ số bây giờ là 21-28. Panda đang lên. Liệu anh ấy fit mạng nữa hay không? Panda đã dùng chiêu 2. Lên Adura dùng. Ok Adura lên. Ok Chomiya đang lên hỗ trợ Panda. Đang đánh lên bật kích ngon lên. Ok lên hỗ trợ nè. Kéo vô. Benty. Nè Panda. Đây nè. Hay quá, một bạn cho Chu. Đang dưới và ngay đang tốc biến. Một cái pha kéo mình đã fit mạng. Ây da, ông không lên kịp gì hết trơn á. Tôi móc vô dùm ông rồi. Ok, bị những như hình lệ cũ mình lên tốc độ đánh. Nếu các bạn thấy mình bình luận dở thì các bạn hãy nhớ comment nha. Còn nếu hay thì các bạn nhấn like. Ok, Bruno đã ăn được một team và team mình. Joe đang lên dùng anti để anh ấy ăn được. No. Trời ơi, anh ấy đã fit mạng trong trụ. Bruno đã là bên mình. Ok, bây giờ tỷ số là 24-33. Bruno và Edura đã gần hết máu. Ok. Bandai đang lên. Ok, đã thấy Saber cấp 10. Ok, đang móc Saber vô bộ anti chạy. 2, 1. Ơi da. Lại chết nữa. Panda đã fit mạng. Hey. Châu liệu có hồi sinh nhanh hay không? Chủ đã bị đập. Châu lên. Anh ấy đã dùng một anti đánh lùi. Saber đang đánh anh ấy. Anh ấy đã bị tới mình đã vậy. Ok là không may là đã thua rồi. Hey. Tiếp rồi, thua rồi. Ok. Các bạn có muốn nghe lời nói của anh Ben hay không? Anh Ben hãy nói lời tạm biệt của mọi người đi. Bye các bạn. Nếu thấy hay thì nếu các bạn thấy hay video này á thì các bạn like cho mình một like nè, một subscribe, đó là một động lực đăng ký, đó là động lực của tụi mình để làm video tiếp cho các bạn xem. Ok. Xin chào các bạn. Xin chào các bạn. Có thể là các bạn sẽ gặp với nhau từ lần sau. Ok. Bye bye các bạn. Cảm ơn các bạn rất nhiều đã xem video. Bye bye.